sẽ dẫn các anh đi cột mốc. Music creeps into my dreams, wakes me into sweaty sheets, abandons me when nights died out. What can I do? What can I do? 1312. Chúng tôi đang có mặt tại cột mốc mang số hiệu 1312 của Việt Nam. Đây là cột mốc có ý nghĩa rất lớn đối với ba chúng tôi, bởi vì cột mốc này có số hiệu trùng với tên kênh 1312. Cột mốc ở biên giới Việt Trung, nằm bên bờ suối Tài Văn, xã Hoành Mô, huyện Bình Liêu, và ở độ cao gần 300 m. Khi mà chúng tôi tìm hiểu về cột mốc này thì không có nhiều thông tin lắm và không có thông tin ở trên bản đồ, cho nên chúng tôi đã hỏi người dân, và khi mà đi từ xã Hoành Mô đi lên đến đây thì chỉ mất khoảng 15 phút đi xe máy. Ở huyện Bình Liêu có khá nhiều cột mốc đôi. Các bạn có thể thấy được 1312 và mở đóng ngoặc có số 2, bởi vì đây là cột mốc nằm bên phía Việt Nam. Còn phía bên kia của bờ suối Tài Văn, ở phía tôi cũng có thể nhìn thấy hơi bé một chút, đó là cột mốc 13121 ở phía Trung Quốc. Phía bên kia các bạn có thể nhìn thấy ngay, đấy là hàng rào biên giới. Và khi chúng tôi lên đây, thỉnh thoảng lại có những người đi tập thể dục ở xung quanh, người dân của Trung Quốc. Chúng tôi đang đứng trên mặt sàn nơi có cột mốc 1312, nhìn xuống phía dưới và chúng ta có thể nghe được ngay, đó là suối Tài Văn. Khi lên đây buổi sáng sớm thì cảm giác rất là thư giãn. Các bạn nên đi vào thời điểm này từ 5 giờ sáng. Vừa không khí lạnh, chưa nắng lên, chứ nắng lên rất nóng. Lên đây nghe được tiếng chim này, đặc biệt tôi thích tiếng suối Tài Văn chảy dưới kia. Tôi thấy là khung cảnh ở đây nó là ôi thôi rồi của lãng mạn. Cái chỗ này ấy, mà đứng ở kia mà chụp hình thì nó là tuyệt vời. Ngồi xa ra. Đó. Đây, lãng mạn. Chúng tôi đã phải hỏi rất là nhiều người dân về cái cột mốc này mới tìm được đường lên, nhưng mà rất là may chúng tôi đã có một em người địa phương giúp chúng tôi tìm đến cột mốc này. Đây là em Lèo Xuân Huy, em là người dân tộc Tây. Huy sinh ra ở đây à? Vâng, em sinh ra và lớn lên ở đây anh ạ. Em đã từng đi lên cột mốc 1312 này trước đây chưa? Em chưa. Chưa à? Thế em đã từng đi những cột mốc nào ở khu vực này? Em đã từng đi khá nhiều cột mốc rồi. Ví dụ như là cột mốc 1300, 1297, 1327. Thế theo em là có những cột mốc nào đẹp ở khu vực này? 1300 và 1327 anh ạ. Hôm nay em sẽ dẫn bọn anh đi những cột mốc đấy nhá. Vâng. Tôi đã đến nơi. Đây là đường lên cột mốc 1300. Này, và lại treo. nó hơi dốc đứng. Đây đã là một trong những cái cột mốc mà quãng đường leo là ngắn nhất rồi. Cột mốc đã ở ngay đây rồi. Công nhận là cảnh ở đây quá đẹp, cực kỳ xứng đáng để mà đi đến đây. Tôi nghĩ là ôi trời rồi, ai lên đây sẽ wow. Mọi khi ông Khôi hay bảo là đây nó là bố của đỉnh cao để mà chụp hình sống ảo, quay phim các thứ, thì tôi công nhận là ở đây hoàn toàn không nói như thế, tôi hoàn toàn công nhận, đồng ý. Chúng tôi đang có mặt ở cột mốc 1300 với vị khách đặc biệt và là người dẫn đường thổ dân ở đây. Đó chính là Lèo Xuân Huy, đúng không? Ở đây là cột mốc số 1300, người ở đây gọi là 1300 anh ạ. Xây dựng từ năm 2001 đây. 2001, đúng rồi. Mốc chung với Trung Quốc, cả Trung Quốc lẫn Việt Nam đều có thể lên đây chụp ảnh thoải mái tự do. Tức là đằng sau này đây, đằng sau là chữ Trung Quốc, đằng trước là phía Trung Quốc. Cho anh hỏi nhá, là tại sao mấy cái núi ở trên này là không được trồng cây à? Tại vì ở đây là thuộc chủ quyền biên giới quốc gia, thuộc biên phòng ấy anh. Là không cho phép trồng cây, chỉ để bị thế này. Che tầm nhìn các thứ đúng không? Vâng. Ví dụ có ai đi qua biên giới thì người ta sẽ nhìn được ngay.
đúng không? Còn nếu mà có cây kia là chắc không nhìn được, đúng không? Đấy có phải lý do không? Vâng, Anh phán đoán thế thôi. Lên đến đây thì tôi nghĩ câu đầu tiên với tôi sẽ là wow, quá đẹp. Ôi thôi rồi của đẹp. Đẹp không tả được luôn. Tôi có cảm giác là ở trên này thì chúng ta phóng tầm mắt ra đã đẹp rồi. Nhưng nếu ai thích chụp ảnh thì cứ giơ máy lên là đẹp. Các ông công nhận không? 360 độ đều đẹp. Ông có thể đứng bất kỳ phía nào. Đúng. Và chụp về bất kỳ phía nào cũng đẹp. Điểm này rất là cao. Cho nên mình nhìn thấy các đỉnh núi ở xung quanh nó bằng này. Mình nhìn hầu như là nhìn xuống và nhìn ngang thôi. Ngày hôm nay đi từ Bình Liêu lên đến đây, xã Hoành Mô, đi lên đến đây thì chúng ta cứ tưởng là sẽ nắng và rất nóng. Nhưng lên đây thì tôi có cảm giác như chúng ta đang ở châu Âu ấy. Hơi kiểu se lạnh một tí, mặc dù có nắng. Tức là thời tiết tuyệt vời. Độ cao ở đây bao nhiêu Huy? Trên 1.000 mét anh ạ. Trên 1.000 mét. Nếu đi từ Bình Liêu thì ta đi trên đường đi tới cửa khẩu Hoành Mô. Gần tới cửa khẩu thì phía bên tay trái có một lối rẽ. Lối rẽ ghi là đường đi cột mốc 6168. Đi thẳng theo đường đó 15 cây số thì đi đến một cái ngã ba. Ngã ba đấy ghi là đường đi cột mốc 63. Đi theo đường đi cột mốc 63 thì sẽ lên tới chỗ điểm này. Đúng rồi. Cái đồi nhỏ nhỏ này là theo lời em Huy là các bạn đi du lịch lên đây là rất thích trèo lên cái đồi này để chụp ảnh. Mình thấy ở đây có một cái đường như kiểu đường mòn lên. Và nếu như đông quá theo lời Huy thì sẽ là chen chân và không có chỗ mà lên. Hôm nay này có chương trình thơ à các ông? Phải có chương trình thơ, phải có chương trình thơ. Nào. Hôm nay là tổ thơ trên núi à? Hay là hôm nay nhá, hôm nay nó là tổ thơ biên giới. Tổ thơ biên giới. Tổ thơ biên mốc. giới. Nào. Sẽ là một bài thơ hoan hô phong cảnh hữu tình. Lên đây quá đẹp, đẹp mình đẹp ta. Đường đi dẫu có hơi xa, nhưng vì quá đẹp nên là quá hay. Xin hết. Đốt con máy ra xa đấy em ạ. Các bạn thân mến, sau một hành trình dài từ cột mốc 1312 thì chúng tôi cũng đến được với Sa Vĩ, địa đầu Tổ quốc, là cột mốc văn hóa biểu trưng cho Tổ quốc nơi biên giới đất liền. Công trình này được khởi công vào năm 2009 và hoàn thành vào năm 2013. Đây là công trình kỷ niệm 50 năm của tỉnh Quảng Ninh. Các bạn có thể dễ dàng nhận thấy phía trên là những hình vẽ tái hiện lại trống đồng, tái hiện lại những nét văn hóa dân gian đặc sắc của Việt Nam. Ở phía trên đỉnh của công trình là hình ảnh của 8 lá đước Cà Mau, tượng trưng cho tình cảm Nam Bắc một nhà. Còn bây giờ chúng ta sẽ cùng lên phía trên để khám phá xem công trình này có gì. Đẹp nhờ, nhìn phóng tầm mắt ra cũng xa đấy, mặc dù không cao lắm. Hơi bị đẹp đấy. Cái roi kia chính là cái roi mà Tử Sa Vĩ kia kìa. Ngựa dân ở đây gọi là gì nhỉ? Gọi là đuôi cát, tức là nơi mà người ta bắt đầu đặt bút vẽ hình chữ S, đúng không? Đúng rồi, Chúng ta vẽ. như là mình mà vẽ hình chữ S bắt đầu thì đấy là chấm đầu tiên đấy, trên bản đồ Việt Nam đấy. Còn theo tôi được biết thì phía cửa sông Bắc Luân ở theo hướng cánh tay tôi nhá, ở đâu đó sẽ có một cột mốc mang số hiệu là 1378, là cột mốc cuối cùng phân chia ranh giới của Việt Nam và Trung Quốc. Nhưng mà chúng ta đứng đây thì không thể nhìn được và cũng không ra được. Đấy là cột mốc được quản lý bởi biên phòng. Ok. Nếu mà mình nhìn thấy kia thì có thể là Trung Quốc, đúng không? Còn phía này thì chắc chắn vẫn là tỉnh Quảng Ninh. Chỗ đây này, cửa sông đây này, cửa sông này là bên này là Quảng Ninh như này. Bên kia mấy cái nhà trắng trắng kia thì tôi đoán đây là Trung Quốc rồi. Tôi bảo này, ông đã bao giờ nhìn thấy lá đước chưa? Cái này tôi nghĩ anh em đi miền Tây hay là Cà Mau đấy, đúng không? Tôi đã đi Bạc Liêu, Cà Mau nhiều rồi và đúng là đúng cái hình ảnh lá đước nó như này. Thế à? Phóng to ra nó như này á? Đúng. Thế à? Nó có vân vân như này à? Không, đúng là cách điệu nhưng mà nhìn là nhận ra là hình ảnh. À đây à?
Chỗ này là một rừng phi lao, chúng ta không nhìn được xa nữa vì đang bị cản hết rồi. Dặng phi lao này chạy đến 17 km dài dọc biển Trà Cổ, trên bán đảo Trà Cổ. Để đến được với nơi mà chúng tôi đang đứng đây, nếu các bạn đi từ Hồ Gươm thì sẽ mất khoảng 320 mấy cây gì đó. Đi từ Hồ Gươm Hà Nội. Nếu đi từ Hồ Gươm. Nếu như chúng ta đi đến Hạ Long thì tôi thấy đường rất đẹp, đi rất nhanh. Từ Hạ Long bắt đầu tiếp tục đến Cẩm Phả, đúng không? Hòn Gai, sang Hòn Gai xong rồi đến Cẩm Phả thì tôi thấy bắt đầu đường quốc lộ 18 bắt đầu chật lại. Ở đây còn có một cột mốc số 0, điểm bắt đầu của quốc lộ 18 nữa, 18A. Ở dưới mà ghi là đúng rồi. 3.600 Đấy là km số 0 của quốc lộ 18A. Tức là chỉ quốc lộ đấy thôi, không phải là các quốc lộ khác. Đến giờ phút này cũng cảm thấy mãn nguyện rồi. Hành trình ngày hôm nay của chúng ta đi từ cột mốc có ý nghĩa riêng đối với ba chúng tôi 1312 đến cột mốc 1300, 1300 mà như ông Long nói là giơ máy lên 360 độ là đẹp. Đến cột mốc Sa Vĩ, nơi địa đầu Tổ quốc, cột mốc mang ý nghĩa rất lớn về địa lý và đứng dưới lá cờ Tổ quốc, tôi lại có những xúc cảm rất riêng vào lúc này. Hy vọng rằng những chia sẻ trong hành trình này của chúng tôi sẽ mang lại những điểm hữu ích cho các bạn khi lên kế hoạch cho chính các bạn. Hẹn gặp lại trong những hành trình tiếp theo của ba chúng tôi. Đừng quên like và subscribe. Xin chào và hẹn gặp lại. Xin chào.